Vài năm trước khi nói đến vũ khí Trung Quốc, người ta thường cười mỉm. Hàng Trung Quốc giá thì rẻ, dùng tạm và đánh nhỏ, đánh du kích thì được. Nhưng thời thế đã thay đổi. Giờ đây, những chiếc máy bay của Trung Quốc với những lớp sơn mới bóng loáng, radar hiện đại và tên lửa tầm xa đang xuất hiện tại Pakistan, không phải để biểu diễn mà là để chiến đấu thực sự, chống lại những dòng khí tài đắt đỏ bóng bẩy từ phương Tây. Đây không chỉ là chuyện của một cuộc đối đầu quân sự thông thường giữa hai quốc gia kình địch ở khu vực Nam Á là Ấn Độ và Pakistan. Đây là màn ra mắt đầy ẩn ý của nền công nghiệp quốc phòng Trung Quốc. Đây là lần đầu tiên hàng Trung Quốc được đưa vào thực chiến để đối đầu trực diện với các dòng vũ khí phương Tây vốn đã chinh chiến dày dặn. Hãy ngược dòng thời gian một chút. Vào những năm 1980-1990, Trung Quốc chỉ là một học trò mẫn cán trong ngành công nghiệp quân sự. Họ mua lại công nghệ từ Liên Xô cũ, từ Ukraine, thậm chí từng nhập khẩu động cơ máy bay và radar từ Nga để lắp vào những dòng tiêm kích nội địa của mình. Hàng loạt những thiết bị như là radar, tên lửa, máy bay, pháo phòng không đều dựa trên khuôn mẫu của Nga hoặc các quốc gia Đông Âu. Nhưng từ một người học trò chỉ biết sao chép, Trung Quốc đã lặng lẽ trở thành kỹ sư trưởng. Trong gần 2 thập kỷ vừa qua, Trung Quốc đã dồn lực nghiên cứu, phát triển và đặc biệt đầu tư mạnh tay vào công nghệ quốc phòng. Dòng chiến đấu cơ J-10 là một minh chứng rõ ràng. J-10 ban đầu được gọi là F-16 của Trung Quốc do có thiết kế cánh tam giác tương tự, đã trải qua nhiều phiên bản nâng cấp. Phiên bản mới nhất J-10C được trang bị radar mảng pha quét điện tử chủ động, động cơ hiện đại và nhiều phương tiện tương đương với các tiêm kích thế hệ 4.5 của phương Tây như F-16V hay là Rafale. Nhưng thứ khiến thế giới luôn phải giật mình nằm ở vũ khí Trung Quốc, đó chính là giá bán. Theo các chuyên gia quốc tế, giá của sản phẩm Trung Quốc chỉ bằng 1/2, thậm chí là 1/3 giá các dòng tiêm kích phương Tây. Trung Quốc đã phát triển được một chuỗi cung ứng nội địa gần như khép kín, từ thân máy bay, radar, tên lửa cho đến động cơ. Phần lớn đều do những tập đoàn quốc phòng như là AVIC, tức là Tập đoàn Công nghiệp Hàng không Trung Quốc tự sản xuất. Họ không phải nhập khẩu nữa, không phải trả phí bản quyền và cũng không có phụ phí chính trị như các hợp đồng mua vũ khí của phương Tây. Đây là lý do vì sao một chiếc J-10C có thể rẻ mà vẫn trang bị đủ đồ chơi. Từ tên lửa không đối không PL-15 có tầm bắn hơn 200 cây số, đến hệ thống gây nhiễu điện tử, radar hiện đại và khả năng tích hợp UAV hỗ trợ. Chưa kể, Trung Quốc cũng nổi tiếng với chính sách dễ thở hơn với các bạn hàng của mình. Không yêu cầu điều kiện ràng buộc chính trị, không ép buộc theo tiêu chuẩn NATO và sẵn sàng chuyển giao công nghệ, điều mà Mỹ hay là Pháp thường rất dè dặt trong các hợp đồng mua bán vũ khí. Một trong những bạn hàng lớn nhất của Trung Quốc chính là Pakistan. Pakistan và Trung Quốc từ lâu đã là bạn, nhưng chuyện Pakistan chọn vũ khí Trung Quốc thay vì Mỹ hay châu Âu là một bước ngoặt chiến lược. Trong quá khứ, Pakistan từng sử dụng nhiều F-16 do Mỹ sản xuất, nhưng kể từ khi quan hệ Mỹ-Pakistan trở nên căng thẳng, việc mua sắm khí tài Mỹ gặp vô vàn khó khăn. Trong khi đó, Trung Quốc sẵn sàng chào mời hàng loạt loại vũ khí, từ tiêm kích JF-17 do hai nước đồng phát triển cho đến UAV vũ trang, tàu ngầm, tên lửa phòng không và gần nhất là J-10C. Đáng chú ý, vào tháng 3 của năm 2022, Pakistan đã tiếp nhận lô J-10C đầu tiên, đánh dấu lần đầu Trung Quốc xuất khẩu dòng máy bay chiến lược này ra nước ngoài. Cựu Thủ tướng Imran Khan thậm chí còn ngồi trong buồng lái của một chiếc máy bay mới này, một hình ảnh mang tính biểu tượng cho sự thân thiết chiến lược giữa hai quốc gia. Theo thời gian, đầu năm 2025, những chiếc J-10C đã được tung ra thực chiến. Khi chiến sự bùng nổ giữa Pakistan và Ấn Độ, các dòng tiêm kích như là J-10C cùng với tên lửa PL-15 đã được triển khai. Đây là lần đầu tiên trong lịch sử mà khí tài Trung Quốc được dùng để đối đầu trực tiếp với vũ khí phương Tây trên chiến trường thực sự. Ấn Độ hiện sở hữu phi đội tiêm kích đa dạng gồm những dòng máy bay của Pháp, Su-30 của Nga, MiG-29 và đang phát triển thêm tiêm kích nội địa của họ. Cuộc chiến không chỉ là đòn đáp trả mà còn là một trận thi đấu giữa hai hệ sinh thái khí tài. Một bên là phương Tây hoặc Nga, còn một bên là Trung Quốc. Kết quả chi tiết của các cuộc không kích vẫn chưa được tiết lộ, nhưng một điều chắc chắn, vũ khí Trung Quốc đã ra mắt đường chính trên sàn đấu quốc tế. Trước khi J-10C xuất hiện, Trung Quốc và Pakistan đã có một đứa con chung mang tên JF-17 Thunder, dòng tiêm kích hạng nhẹ, được thiết kế bởi một tập đoàn của Trung Quốc với sự tham gia của kỹ sư Pakistan. Đây là một giải pháp quốc dân cho những nước có ngân sách quốc phòng nhỏ hẹp, giá mỗi chiếc chỉ vài chục triệu đô la Mỹ. Tính năng không quá cao cấp nhưng đủ để thực hiện nhiệm vụ không đối không, không đối đất
hộ tống và yểm trợ hỏa lực. Điều thú vị là Pakistan không chỉ sử dụng mà còn xuất khẩu dòng máy bay này sang những nước như là Myanmar, Nigeria và đàm phán với một số quốc gia khác. Nếu J-10C là chiến binh chủ lực, thì JF-17 giống như lính cơ động nhanh, rẻ, linh hoạt và dễ huấn luyện. Sự kết hợp này giúp Trung Quốc, Pakistan tạo thành một mô hình vũ khí khép kín, từ sản xuất, đào tạo, sử dụng cho đến xuất khẩu. Và một trong những mối quan tâm lớn nhất của phương Tây sau khi Pakistan triển khai J-10C chính là tên lửa PL-15. Đây là loại vũ khí được thiết kế để tiêu diệt máy bay đối phương trước khi chúng kịp đến gần. Với tầm bắn ước tính khoảng từ 200 cho đến 300 km, PL-15 không chỉ vượt trội về khoảng cách so với AIM-120 với tầm bắn khoảng 120 km, mà còn được cho là có khả năng nhắm mục tiêu cực kỳ chính xác trong môi trường bị gây nhiễu. Đặc biệt, tên lửa này được trang bị bộ dẫn đường kết hợp radar chủ động và công nghệ chống gây nhiễu, khiến nó trở thành nỗi lo cho các phi công sử dụng máy bay cảnh báo sớm, máy bay tiếp dầu và những mắt thần, những trạm xăng bay quan trọng trong mọi chiến dịch không quân hiện nay. Nếu PL-15 thực sự đạt hiệu quả như quảng cáo, thì đây không chỉ là một tên lửa, mà còn là đòn phủ đầu cho chiến lược hợp tác của phương Tây vốn phụ thuộc vào mạng lưới hỗ trợ từ xa. Có một sự thật đang khiến những nhà phân tích quốc phòng phải suy nghĩ. Nếu như những thứ kiểu như là J-10C đã là vũ khí bán được, thì những thứ chưa bán được như là J-20, tức là máy bay tàng hình, hoặc các dòng UAV tấn công khác còn có thể gây bão cỡ nào? Các tùy viên quốc phòng của Mỹ, Pháp, Đức, Israel tại Ấn Độ đã lập tức yêu cầu được tiếp cận thông tin từ chiến trường. Họ muốn biết chính xác radar của J-10C hoạt động ra sao, tên lửa PL-15 có thực sự vươn tầm hay không, và liệu hệ thống gây nhiễu điện tử của Trung Quốc có đủ sức để đánh lừa phòng không hiện đại hay không. Còn Trung Quốc, họ không giấu giếm tham vọng. Trong bối cảnh Nga bị cấm vận, Mỹ bị xem là quá ràng buộc, Trung Quốc đang đẩy mạnh xuất khẩu vũ khí sang Trung Đông, Châu Phi và Nam Á. Từ UAV, pháo tự hành, tên lửa đến tiêm kích và tàu chiến, Trung Quốc đang cố gắng chen chân vào thị trường mà phương Tây từng thống trị. Những thống kê cho thấy, quãng thời gian từ năm 2020 đến năm 2024, Trung Quốc là nhà xuất khẩu vũ khí lớn thứ tư trên thế giới, chiếm đến 5,9 thị phần toàn cầu. Dẫn đầu vẫn là Mỹ, chiếm gần 40%, nhưng đà tăng trưởng của Trung Quốc là điều không thể phủ nhận. Một điểm mạnh của vũ khí Trung Quốc là giá cả, nhưng dù giá cả hấp dẫn, nhiều quốc gia vẫn lo ngại về chất lượng thực sự của vũ khí Trung Quốc. Chưa từng thực chiến trước Pakistan là một nhược điểm, thiếu mạng lưới bảo trì, hậu cần chuyên sâu như phương Tây cũng là một bất lợi. Một số dòng UAV của Trung Quốc từng bị chỉ trích là không ổn định khi hoạt động lâu dài ở những vùng khí hậu khắc nghiệt. Tuy nhiên, Pakistan sẽ là một phép thử quan trọng. Nếu sau chiến dịch này, những J-10C và PL-15 được đánh giá hiệu quả, nhiều quốc gia khác như là Ai Cập, Algeria, Indonesia sẽ sẵn sàng rút hầu bao. Một chuyên gia quốc phòng từng nói vui, vũ khí Trung Quốc cũng giống như một chiếc điện thoại Xiaomi, đủ dùng, đầy đủ tính năng, giá rẻ nhưng vẫn bị nghi ngờ là có ổn định lâu dài hay không. Và đó cũng là điểm mạnh lẫn điểm yếu lớn nhất của Trung Quốc. Trung Quốc không hứa rằng những vũ khí của họ là mạnh nhất, thông minh nhất, nhưng họ tự tin họ có những thứ gần giống, có giá bằng một nửa, thậm chí bằng 1/3 nếu mua nhiều. Họ cũng sẽ huấn luyện phi công, chuyển giao công nghệ, tặng radar kèm theo và miễn phí bảo trì năm đầu. Đó là lý do vì sao nhiều nước đang rón rén cân nhắc rời xa vũ khí phương Tây, không phải vì ghét, mà vì không đủ tiền hoặc bị chính trị ràng buộc và họ chuyển sang gật đầu với vũ khí Trung Quốc.